Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tán thán duyên khởi. Tập 7. Hai tầng vô minh. Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã trình bày tu diệu đề như một cấu trúc rất logic, trong đó khổ đau được nhìn nhận một cách thẳng thắn, có nguyên nhân, có khả năng chấm dứt và có con đường thực tiễn để thực hiện. Sau khi trình bày tu diệu đế như một tiến trình phân tích khổ đau rất rõ ràng và logic, Ngài Dalai Lama đi sâu vào yếu tố then chốt nhất trong toàn bộ chuỗi vận hành ấy. Vô minh. Theo Ngài, nếu không hiểu đúng vô minh, người học rất dễ nhầm lẫn nguyên nhân của khổ đau, từ đó áp dụng sai con đường chuyển hóa. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, trong Phật Pháp, vô minh không đồng nghĩa với ngu dốt hay thiếu kiến thức theo nghĩa thông thường. Một người có thể rất thông minh, học rộng, hiểu biết nhiều lĩnh vực, nhưng vẫn bị vô minh chi phối sâu sắc. Vô minh ở đây là một cách nhận thức sai lầm về thực tại, chứ không phải là sự thiếu thông tin. Theo cách giải thích của Ngài, vô minh trước hết là không thấy đúng cách các pháp tồn tại. Con người có xu hướng tin rằng mọi sự vật, kể cả bản thân mình, tồn tại một cách độc lập, có bản chất cố định, tự đứng vững từ phía chúng. Cái thấy này ăn sâu vào tâm thức đến mức nó vận hành gần như tự động, không cần suy nghĩ. Chính từ nền tảng ấy, một cảm giác rất mạnh về cái tôi được hình thành. Con người cảm nhận rằng có một chủ thể trung tâm, tách biệt với thế giới, đang trải nghiệm, kiểm soát và sở hữu mọi thứ. Ngài Dalai Lama chỉ ra rằng, niềm tin vào một cái tôi, tự tính chính là biểu hiện cốt lõi của vô minh. Từ vô minh này, các phiền não khác lần lượt sinh khởi. Khi một đối tượng được xem là tốt cho tôi, tham ái xuất hiện. Khi một đối tượng bị xem là đe dọa tôi, sân hận liền phát sinh. Khi thực tại không vận hành theo mong muốn của cái tôi, bất mãn và sợ hãi hình thành. Tất cả những phản ứng này đều dựa trên cùng một giả định sai lầm, rằng cái tôi và các đối tượng tồn tại một cách độc lập, cố định. Ngài Dalai Lama phân tích rằng, vô minh có thể được nhìn ở hai tầng khác nhau. Tầng thứ nhất là sự không nhận biết. Tâm không thấy được bản chất duyên sinh và không tự tính của các pháp. Tầng thứ hai, tinh vi hơn là nhận thức sai lầm, tức là thấy các pháp theo cách ngược lại với thực tại, cho rằng chúng có tự tính thật. Chính tầng vô minh thứ hai này mới là gốc rễ sâu xa và khó nhận diện nhất, bởi vì nó không biểu hiện như sự thiếu hiểu biết, mà như một lẽ hiển nhiên trong trải nghiệm thường ngày. Con người sống, suy nghĩ và phản ứng dựa trên giả định ấy mà hiếm khi đặt câu hỏi. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, vô minh không chỉ tồn tại ở những lúc tâm bất an, ngay cả khi con người đang vui vẻ, thành công hay được thỏa mãn, vô minh vẫn âm thầm vận hành. Chính vì vậy, khổ đau không chỉ xuất hiện trong nghịch cảnh mà còn tiềm ẩn ngay trong những trạng thái được gọi là hạnh phúc. Theo Phật Pháp, đây là lý do vì sao con người có thể cảm thấy trống rỗng hoặc bất an ngay cả khi mọi điều kiện bên ngoài đều đầy đủ. Khi gốc rễ vô minh chưa được nhận diện và chuyển hóa, thì dù hoàn cảnh có thay đổi thế nào, tâm vẫn không đạt được sự an ổn bền vững. Ngài Dalai Lama cũng chỉ ra rằng, vô minh không phải là một thứ gì đó cố định hay không thể thay đổi. Vì nó là một dạng nhận thức sai lầm, nên nó có thể được đối trị bằng trí tuệ. Khi trí tuệ thấy rõ duyên khởi và tánh không được nuôi dưỡng, vô minh dần dần bị làm suy yếu. Ngài nhấn mạnh rằng, đây không phải là một quá trình mang tính cảm xúc hay niềm tin, mà là một tiến trình nhận thức. Giống như khi ánh sáng được bật lên, bóng tối tự nhiên tan biến, không cần phải đánh nhau với bóng tối. Cũng vậy, khi cái thấy đúng được thiết lập, vô minh từ mất đi nền tảng tồn tại. Trong mạch tư duy này, Ngài Dalai Lama dàn lại tinh thần phân tích của các bậc luận sư Trung Quán, đặc biệt là luận sư Long Thọ. Luận sư Long Thọ đã chỉ ra rằng, chính sự chấp vào tứ tính khiến con người rơi vào hai cực đoan, hoặc chấp thường, tin rằng có một cái tôi bất biến, hoặc chấp đoạn, phủ nhận trách nhiệm và nhân quả. Cả hai đều bắt nguồn từ việc không thấy rõ cách các pháp vận hành. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng,
Việc đoạn trừ vô minh không có nghĩa là xóa bỏ cảm xúc hay phủ nhận đời sống. Trái lại, khi vô minh suy yếu, con người vẫn cảm nhận, vận hành động, nhưng không còn bị cảm xúc chi phối một cách mù quáng. Tâm trở nên linh hoạt, rộng mở và ít phản ứng hơn. Ngài cũng lưu ý rằng hiểu vô minh trên lý thuyết là chưa đủ. Nếu không quan sát cách vô minh biểu hiện trong chính trải nghiệm hàng ngày, trong cách suy nghĩ, trong phản ứng với người khác, trong sự bảo vệ cái tôi, thì giáo lý này sẽ mãi nằm trên giấy. Theo Ngài Dalai Lama, bước đầu của tu tập không phải là loại bỏ vô minh ngay lập tức, mà là nhận diện nó. Chỉ khi thấy rõ cách mình đang hiểu sai thực tại, con người mới có động lực tìm kiếm một cái thấy khác. Chính vì vô minh là nguyên nhân gốc của khổ đau, nên toàn bộ con đường Phật Pháp rốt cuộc đều quy về việc làm suy yếu và đoạn trừ vô minh. Từ giới, định cho đến tuệ, tất cả đều nhằm hỗ trợ cho tiến trình này. Và từ đây, Ngài Dalai Lama dẫn người học sang một giáo lý cụ thể hơn, mô tả chi tiết cách vô minh vận hành và sinh ra luân hồi. 12 nhân duyên. Đây không phải là một chuỗi trừu tượng, mà là bản đồ cho thấy khổ đau được hình thành như thế nào, từng bước một, trong chính đời sống của mọi người. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ giải thích 12 nhân duyên như cơ chế vận hành của luân hồi, cho thấy khổ đau không phải là sự trừng phạt, mà là hệ quả tự nhiên của các điều kiện nối tiếp. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.